Sau đây là bài thơ chế hài hước được mang tên Tức giận. Xin mời quý vị và các bạn cùng đón nghe. Tức giận thì sẽ mất khôn, mà tức giận khó giữ ôn tồn người ơi. Tức giận lại đắng hay rơi, tức giận rất dễ ra lơi dự trẻ. Nani? Tức giận thì hay nè nhẹ, tức giận hay chửi rồi đe xóm làng. Tức giận hay đi nhà hàng, tức giận là khoái hay mang phang đồ. Tức giận và gọi bằng cô, tức giận một phát đào mồ mẹ cha. Nani? Tức giận mồm cứ hay na, tức giận của quý văng ra ầm ầm. Tức giận mặt nặng như mâm, tức giận ăn nói vừa hâm vừa gàn. Tức giận chửi bới lan man, tức giận ăn nói ngang hơn chí phèo. Tác giả Phạm Liên. Sau đây là bài thơ chế hài hước được mang tên Nhịn. Xin mời quý vị và các bạn cùng đón nghe. Nhịn cho hạnh phúc mãi xanh, mà nhịn cho hạnh phúc cơm canh ngọt lành. Nhịn đi đừng có tranh giành, nhịn đi chớ phải nôn phanh cái mồm. Nhịn cho cha mẹ không buồn, nhịn cho con cái luôn luôn mỉm cười. Nhịn cho hạnh phúc luôn tươi, nhịn cho chồng vợ mãi cười với nhau. Nhịn cho mình bớt thương đau, nhịn đi hạnh phúc muôn màu nở hoa. Nhịn cho mình đỡ mau già, nhịn đi chồng vợ mãi là có nhau. Nhịn đi cuộc sống muôn giàu, nhịn đi hạnh phúc như cao vút trầu. Mà nhịn đi mình bớt u sầu, nhịn đi mình mới không đau cái đầu. Tác giả Phạm Liên. Xin được cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã nghe hết bài thơ. Nếu quý vị và các bạn nghe thấy hay thì xin hãy cho một like và đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ cho mọi người cùng nghe nhé. Xin cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều.